2 năm 2 năm 2016. Rồi sang 2018. Quay gì? Livestream mà hay là quay video? Quay video thôi. Gì? Nghe tiếng sáo hay vãi. Giờ không quay lại là sau này hết cái thời trẻ trâu thả diều luôn. Ở đây nó yên ắng nghe tiếng sáo hay cái đấy. 2 năm đi vèo cái giờ đã về rồi. Nhanh thật. Áo mới vẹo gì? Ừ. Trong đấy vui hơn. Trong đấy vui á? Ừ. Trong đấy mày vào cái binh đoàn nào? Hả? Trong đấy vào cái binh đoàn nào? Lữ đoàn. Lữ đoàn làm gì? Làm vớ vẩn mà suốt ngày ăn mới đi làm vớ vẩn. Lý do. Ừ. Nhưng Thành nó vào cái chỗ gì hiểu Thành nó khác. thông tin gì ấy cũng nhàn. Chung là quân đội thì thấy cũng nhàn. Nó nhàn quá nó buồn. Có làm gì suốt ngày ăn với tí rau. Còn gì nữa không? Tập bắn súng nó đưa bắn cung thì đủ. Nó súng thật đấy nhỉ? Bắn lên điếc tai luôn. Súng thật chứ không? Có bị tai không? Không. Mới đầu nghe to thôi, bình thường không. Rồi sau người ta bắn tăng nó bắn cạnh đấy mà tăng nó dã rồi. Cái súng mình ngồi mình bắn đạn thật như kiểu vẽ pháo tét. Tăng nó bắn to lắm. Nghe chưa? 4 mét. 62 thật. Giờ Tết có ai thả diều này đậu Vậy liệu qua đêm nay được đang nghiên cứu. đang nghiên cứu. Dây này là dây cũ hay dây mới? Nó mua lẫn cả diều và dây. Công nhận 2 năm nhanh thật. Quên đi tí cái mình đã già đi 2 tuổi rồi. Thao sáo cái nhẹ lấy luôn cả bộ sáo nó thôi, nhưng mà đắt quá đéo chơi được. Cái diều bây giờ đắt nhỉ? Có thằng nó đặt nó đang đặt thằng đấy còn 8 mét cơ mà. 4 triệu mà chưa làm. Dần dần như kiểu là cái diều không ấy. ít người làm ấy, ít người làm không diều nó đắt dần đi. Mỗi vải không thì chưa tính không nữa, 1,2 triệu rồi. Đúng rồi, mẹ diều 8 mét vải bằng đấy vải. Xong nó còn phải may, con này nó toàn may hình đúng không? May hình thù nên là nó phức tạp. Đang bảo con 4 mét này đã 1,2 triệu tiền vải rồi đấy. Còn 8 mét không biết luôn. 8 mét thì mấy triệu tiền vải. Phải có người vẽ xong có người may. Mỗi bộ ống nhôm nó về tiêu kinh khủng không rồi này. Ống nhôm nó vang. Mày kêu hay rồi, cái hồi ngày xưa thả thì nghe nhức hết đầu. Thả sáo thì chỉ nhức đầu thôi. Kêu to rồi. Cái này nó văng xa. Giờ hết khu này sang qua sang bên kia. Cái này là nó hơi lai cồng ấy, chưa phải là cồng. Cho con cồng vào. Con này vừa khít. Mà lâu lâu nghe hay thật. Trong đấy làm gì được nghe nhỉ? Đấy không có diều. Chỗ đấy nó không có diều. Chỗ đấy nó vắng. Nó là thành phố nông thôn mình đây. Còn nhà cao tầng buông gì. Thì đi lính trong thành phố. Thằng Thành chỗ trung tâm thành phố luôn mà, chỗ tạo ấy. Hai đứa khác nhau. Thành đi vào chỗ nào cũng không phải thành phố, chỗ núi hoang vu. Đang có núi. Nghe này thư giãn. Nó thả thì mệt. Đông. Đi về là chắc là đi ăn uống hết rồi đúng không? Chưa. Thành đã đi hết rồi.
say sưa rồi. Chẳng đéo muốn gì. Hôm nay về mai ăn luôn, người ta có đi đéo xào đéo gì mấy thằng kia xương nhau ở dưới Nam Bình. Đúng rồi. Cái hôm mà đúng hôm 27 đá bóng ấy, như hôm chung kết Việt Nam ấy, mấy thằng cậu vừa ăn buổi chiều ấy, vừa xem bóng vừa lẩu ấy. Đang đi. Hôm đấy đã về rồi. Hôm nay ta đi hôm nay đá bóng với người đang học. Nhưng mày mỗi đứa học riêng phải không? Không đứa nào học chung đứa nào. Thì mỗi thằng đăng ký một trường một lớp. Còn trường tao có mỗi mấy đứa học cùng một trường, mỗi đứa thì một lớp khác nhau. Nhưng mà lên đại học thì nó nhiều bạn mới lắm. Bạn ở đâu cũng có, kiểu như mà đông ấy, ở đâu cũng làm quen được. Bạn mới nhiều. Học mấy năm? 4 năm. 4 năm là học giỏi thì 4 năm. Còn học không giỏi thì cứ ở trong trường mà học thôi. Ở trường đại học nó buồn cười lắm, nó học theo kiểu theo môn ấy, cứ học hết một môn chỉ là qua môn, xong là đăng ký môn khác học kiểu thế, còn không học qua môn thì lại học lại môn đấy, kiểu thế. Cứ mỗi môn mấy trăm nghìn ấy, đấy, xong đăng ký một môn học, thích học bao nhiêu thì học, cứ học khi nào hết môn thì thôi, ra trường sớm hoặc muộn tùy ý. Quân vẫn gói bánh ấy thôi. Sáng này ghi âm lại nghe đủ hay rồi, hay phết. Bộ này nó gọi là cái dạng cũng cái khủng. Nhưng mà không biết Thiện Hoài hộ đi 2 năm về không biết như nào. Hồi trước nó đầu tư rồi nhưng mà nó mua cũng những cái bộ của nó cũng ngày xưa nó chỉ kêu to thôi chứ nó không hay mấy. Ngày xưa nó Giờ đầu tư cái loại hòa âm này nghe sướng hơn bộ nhiều, ba bốn triệu bộ 9 lát của con này quá đẹp. Về đây kêu nó không như ai đâu, nó ấm hơn, ấm tiếng hơn, nghe nó sướng. Cái này gọi là què tàu, kêu nó hết tao được, nghe nó sướng. Mà các nơi họ nó phát triển nó cao cấp hơn, mình không có ai chơi cao cấp mấy. Giờ toàn chơi độ to, toàn những ống 90 100. Mấy nữa sáo sản xuất công nghiệp ấy, nhẹ hơn sau này. Cho chiều tha sướng, tha hồ nghe. Hôm nay nhà mày có bánh chưng không? Có, chú chiều gói này. Chiều gói. Lá chưa? Xong hết. Tao vừa mẹ ngồi rửa lá hết cái chậu lá. À? Rồi đi rửa. Hả? Hết cái chậu. Xong hết rồi. Đang rửa lá thì nghe thấy thế là phi sang đây. Nghe thấy à? Chẳng nghe thấy, phi nên cái là nghe thấy luôn. Đỗ. Gói nhiều không? Có nhiều cho. Dạ. Đó. Này. Vâng. Xong rồi còn này nhìn trai nhỉ. Trai. Vâng. Đâu nhìn cao lắm là trai nhỉ. Trai thế đi Hàn Quốc vậy. Đấy, đi học không được thả diều, đâm ra là nhìn mặt nó sáng hơn tí. Cao lắm thì ra. 2 năm trước là cái thời trẻ trâu. Nhà bá đông này chắc gói nhiều bánh lắm nhỉ? Gói nhiều. Cháu thì làm chục tấm không biết có ăn hết không. Ít người thì gói lại thôi. Vâng. Cháu.
Kia hơn chuyện. Thế nó đi nó phải đi học đi. Cháu đi học thôi. Con nhà, cháu mới sinh như thế. Nhặt, nhặt. Hiện tại là vẫn còn đang ăn hại. Tưởng nhà Thành á. Con nhà ấy sinh kia. Nó trẻ thì ấy cơ. Quê. Huê á, Thành. Huê sao hai thằng này khác nhau gì? Không. hai thằng đều ngoan cả. Ngoan, ngoan. Thôi hôm qua ông vừa mua xe đây. Hơn lắm à? Đó. Mua xe mấy chục đấy. 50 vay Tiếp. tiền của mẹ của cậu ấy ạ. Vâng ạ. Xong lại ngồi giả nợ. Ra riêng làm giả nợ.